nguy hiểm quá, xém tí là lọt xuống biển rồi. Và có những con mà mình không cần. Ớt nè, chơi luôn nha. Cây nấu ớt rồi mày. Giống nồi canh chua. Cho nó sánh lại á, phải có cái đó thì nó mới dính. Nhìn đẹp quá. Đó, 1 giờ kéo lưới lên cá tôm, cái đồ chấm mì tôm mà ăn. Ở đây đang có mấy chú karaoke nên mình không có nói lớn được. Thôi, bên kia người ta vừa mới hát xong karaoke. Bây giờ thì mình đang chuẩn bị chất đồ lên trên ghe cá để mà đi ra ngoài cửa biển để mà bắt cá tối nay. Dạ con cứ leo lên luôn hả? Leo luôn xuống luôn. Dạ. Rất dép. Dạ. Hi, chào buổi sáng. Ủa? Hi, chào buổi tối tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Mọi người nghe tiếng cạch không? Là vì mình đang ở trên một cái ghe đánh cá ở Bình Định. Phía bên đó là thành phố Quy Nhơn. Nếu mà đi vào lúc khoảng 5-6 giờ thì sẽ đẹp hơn. Nhưng mà hôm nay rất là tiếc vì mình đi vào buổi tối. Bây giờ là khoảng tầm 7 giờ tối, cho nên không nhìn thấy gì cả, thấy đèn mập mờ thôi. Đây là lần đầu tiên Khoai đi theo một ghe biển. Cảm giác hồi hộp có, tò mò có. Nhưng mà cũng chính chuyến đi này đã cho Khoai thấy một góc nhìn khác hơn về biển. Biển trong trí nhớ của Khoai đầy ắp cá tôm. Biển trong trí nhớ của Khoai trong xanh bao la, như khi mà Khoai đứng nhìn từ đất liền. Nhưng trong chuyến đi này, Khoai nhìn thấy biển chỉ toàn là rác. Biển bao la vậy mà. Số rác khổng lồ này tới từ đâu? Vì sao rác lại nhiều hơn cả cá tôm? Nhìn gần hơn xíu nha. Khoai thấy chúng ta bắt được vỏ gói mì tôm, chai ly nhựa, bịch ni lông, hay thậm chí là bàn chải đánh răng. Mọi người có thấy quen không? Là những thứ chúng ta dùng hàng ngày. Hôm nay lên mới thấy dưới biển mình nhiều rác cỡ nào. Chắc là mọi người cũng có suy nghĩ chung với Khoai. Rác phần lớn đến từ đất liền, đến từ chính chúng ta, đến từ con người. Rác thải bừa bãi xuống suối, xuống kênh rạch ao hồ. Rác đổ ra sông, sông đổ ra biển. Con người mình chỉ có thể nhìn thấy rác trên mặt đất. Vậy rác chìm xuống dưới đại dương thì sao? Chúng ta cũng sẽ chỉ mãi nhìn thấy đại dương xanh bao la sâu thẳm. Chỉ khi nhìn mẻ lưới này mới có thể hiểu được nơi sâu thẳm đó đầy rác. Vậy ai sẽ là người dọn số rác khổng lồ này? Có người nói với Khoai là các cô chú ngư dân sẽ dọn. Cũng có người nói là chính quyền sẽ làm việc đó. Hay đâu đó sẽ có các bạn trẻ tình nguyện. Hay là mớ rác khổng lồ này sẽ tự tiêu hủy sau hàng trăm ngàn năm, hàng triệu năm. Sẽ chẳng có ai đủ sức dọn rác cả, nếu chính chúng ta cứ không ngừng thải rác không kiểm soát. Thực sự thì Khoai không có muốn clip này trở nên nặng nề như vậy đâu.
Nhưng mà sự thật thì biển đã chết dần rồi. Em rọi để thấy đường. Cái điện kia nữa. Sau cái mẻ mà lưới đầu tiên thì mọi người thấy nó không khả quan lắm, cho nên quyết định là quay trở về, chứ không lỗ tiền dầu chết. Hồi nãy kéo lên thấy giờ thấy cũng nhiều tôm quá anh. Không cá tôm lớn, Toàn mấy con tôm mini thôi. người ta làm việc ở bên kia ta ăn hả? Đây bên đây thì có mấy em cá thôi, còn mấy con tôm nhỏ. Đây là tôm lớn. Lỗ dầu rồi. Lỗ dầu rồi. Rồi xong. Con cái gì đây à? Mực. Ủa, tôm đó đâu ra vậy? Lấy lửa. Nhiều vậy hả? Ừ. Nãy có thấy có mấy con mà sao giờ nhiều hơn rồi? Thì ngồi lựa nó ra được. Để nó ra, nó chưa ra mà. Được 2 con mực. Nè. Ủa rồi kia cá gì vậy? Dạ. Trong cái thau đó. Cái đó bình thường bao nhiêu 1 ký ha? 450.000 ký. Mà còn sống vậy luôn ha? Sống á. Dạ. Mà chết thì có 400 dưới 400. Dạ. Nhưng mà đó là mình bỏ sỉ á hả? Mình vô mình bán chợ á. À bán chợ. Cái này anh tính làm gì vậy anh? Bây giờ luộc. Luộc nhậu. Rồi nấu cái cô mì nữa. Mì rồi. tôm. Ừ. Nấu mì cho tụi nó ăn chứ. Đâu. Nãy hồi đó chưa ăn, giờ ăn tôm với mì. Anh lựa thêm mấy con tôm nhỏ này. Còn trọng chút nữa bả vô luộc. Muối tiêu chanh đầy đủ rồi. Mấy con tôm nhỏ nhỏ này còn sống, ăn sống cũng ngon lắm á. Sống không được. Dạ. Sống thì phải chấm bột tạt, chấm bột tạt. Dắt chanh cũng ngon. Không được. Chứ nó Ồ, đổ nước ngọt vô nó vậy. nó cũng sống. Bây giờ mọi người sẽ nấu mì tôm hải sản. Đúng nghĩa hải sản tươi. Dù hôm nay bắt không được nhiều nhưng mà mấy con này nó còn tươi sống. À, anh đem theo một bịch gia vị luôn. Có chanh, có tỏi, có ớt, có hành tím, Đầy đủ. có me nữa. Thường mà mình mà bắt lúc nào mà nhiều thì mình cũng phải dành một ít lại mình ngồi mình nấu ăn đúng không anh? Tối lại mà mình đem mình phải nấu chứ. Dạ, cho đỡ đói. Thường một tuần thì mình đi kéo lưới như vậy bao nhiêu lần ha? Một tuần vậy, nếu mà biển cá là mình đi luôn rồi chứ. Biển có cá là đi liên tục. Biển có cá là đi liên tục. Giống như mà đợt này thì lâu lâu mình mới đi. Đợt này ví dụ cá thì mình đi vô, không cá mình nghỉ. Dạ. Như tối hôm nay là lỗ tiền dầu. Như nãy sáng chiều giờ là mình chạy 4 tiếng dầu. Là khoảng bao nhiêu lít dầu ha? Chắc cũng cỡ 15 lít. 15 lít là khoảng mười mấy 20 ngàn lít ha. Mất 300.000 tiền dầu. 300.000 tiền dầu bắt được mấy con tôm nhỏ nhỏ. Giờ nấu mì gói chín đó là ăn rồi. Thiệt rét. Sao? Muốn nó ăn tôm nó biểu uống bia mà nó đói bụng rồi. Thì cứ ăn đi. Ê, Bả xuống rồi đó phải không? Rồi để rau. để chở bà để cho bà ăn để cho bà biết chứ. Em Biết là ngày nay tối nay đi ra sao. Chứ không phải không chở bà ra ai dọn hả? Anh đúng rồi. Vợ của anh Mười.
Đang ở trên bờ. Để thu gọn lại cái gì. Định lấy cái ghe nhỏ, cái xuồng nhỏ rước chỉ ra. Có tới mấy chục ký luôn chị ơi. Có mấy chục ký là cộng cả chị nữa đó. Tôi nói ra biển lần á, không phải trong sông đâu. Biết ói ra luôn mà. Nãy giờ ói quá trời luôn. Vậy là cả bà ói ra hết rồi. Ê, bây giờ chị nhà em ngủ. Con ghe nấu cháo. Con ghe trong tủ lạnh á. Lấy ra nấu cháo ăn luôn, sáng đêm luôn. Ý gì nhà mình hả? Đi ăn rồi chứ để. Xong gì nhà mình. Mấy chục ký tôm rồi phải ăn cho hết chứ. Ăn gà. Được nhiêu đó là phải nhiêu làm đây vậy? Trời chơi cái gì mình hưởng cái đó. Đâu, ngày lui mà bả mì tôm vô. Coi như là tinh túy ngày hôm nay là anh đem đây hết luôn. Bây giờ tấu đây nè, về lấy con ghe ra. Nhà ngủ rồi chứ. Ý là ăn không? Thôi chắc tối ngủ quá chứ giờ khuya rồi. Giờ ăn cháo không nổi đâu. Ngủ thì bây giờ lấy Dạ. con ghe bả xuống. Sáng cà phê rồi về ăn cháo rồi mua ké với làm chẻ luôn. Cách thức mình đập mình thấy rồi luôn, rồi mai mua luôn. Chưa? Để Đẹp đẹp. Rồi bà ớt trong dứt rồi. Tôm dai ngọt rồi. Ngon quá vậy? Tôm thiên nhiên mà không ngon. Tôm mà quýnh tự lên ăn luôn mà. Rồi nhìn nồi mì tôm ngon quá. đây. Dạ dạ. Trước nè. Đây, mời mọi người ăn. Ngon quá. Bánh. Ui anh Cui. Uống đế nữa không? Tôi uống không? Em ăn thử con tôm. Bây giờ hai anh em đi uống đi. Nước lon chứ. Mới ói tụi mày. Tôi ăn Nãy cũng áo ói luôn hả? ói lên ngồi Cui ngồi vô à. Không phải biết sao ói không? Em nói cho nghe. Tôm nó ngọt. Dạ. Ăn mì nè. Mày sẽ lui lấy cái chén nữa. Chén ăn sau á, ăn mì tôm. Không, ăn sao? Ăn đi. Không đơn giản nhưng mà do tôm này nọ nó tươi ngon. Ngọt. Dạ. Ngọt. Nó ngọt. Cái gì? Nó còn sống. Để em tính em chuộng bả vô đây luôn mà sợ nó đầy. Muốn ăn cái gì là xuống nhà cô Mơ. Thơm quá. Ớt nè, chơi luôn nha. Cây bóc ớt rồi mày. Giống nồi canh chua. Có cà chua, có khóm, có đậu bắp. Dạ ngon. Nãy có đũa chưa? Được rồi. Đũa Em nhiêu tuổi rồi? Dạ 29. Cái đình cho. Dạ chưa, mới đi quay nè. Người trai nữa. Em cảm ơn. Đây. Lấy nước biển bỏ vô. Có cho nước đây nè anh. Đem thêm nước mà. Nước con, nước Con mực rất là giòn. Là ghe là đồ đầy đủ. Giòn á. Dạ. Giòn, ngọt. Nó giỡn chơi thôi. Ngon con đập hả? Còn kéo đó nó đứt à? Ra nó bị thục cái miệng vô nó còn sống á. Dạ. Bà này cái gì bà làm cũng được á. Đập như đập nước đá vậy á. Vậy này rau, đại ca tôi. Bữa là nó ra liền. Ăn vậy nó mua. Nó đứt cái đục bù. Đã biết. Cho nó lại xuống biển. Cô Mười đang lặt tôm để làm ngày mai làm chả ram. Chả ram tôm đất. Chả ram tôm đất là đặc sản của Bình Định. Nhưng mà bây giờ tôm còn tươi nên mình cứ lột để ngày mai mình hấp. Mình hấp và mình cuốn chả. Chả là chả giò đó mọi người, giống như chả giò ở miền Nam mình vậy á. Tôm này mà mới kéo biển lên đàng hoàng nha. Dạ, mới hồi nãy. Hi, chào buổi sáng mọi người, mình là Khoai. Và bây giờ mình đang ở nhà của chị Mười. Chị Mười phía sau lưng mình đây, chị đang đập chả cá. Thiệt ra là đáng lẽ là mình đã đi quay mấy cái công đoạn làm chả cá này nọ từ lúc sáng sớm rồi, nhưng mà vì hôm qua mình say sóng quá nên là mình ngủ dậy trễ. Tầm 9 giờ mấy mình mới ngủ dậy, thì ngủ dậy thì chuyện đã rồi. Chị Mười chị đã mua cá về lóc thịt ra và đem đi xay. Và bây giờ thì bắt đầu đập để mà cho chả cá nó dai. Cái chả cá này thì chị Mười đã đi chợ từ sớm, xong rồi mua cá về lóc hết da, lóc hết xương ra, xong rồi đem tới cái cơ sở người ta xay. Mình về mình chỉ cần đập lại cho nó dai thôi, và mình nêm gia vị theo cách của mình.
đập một cái nó dẹp lép vậy ha. Đem cứ cất vô bánh của mình chiên nó không rớt ra chứ mình không không rớt. Dạ. Để tùy em đâu phải em biết bánh gì nữa đem thành bánh đâu. Cái đập chả này nó sẽ giúp cho mấy cái thịt cá nó săn lại, nó chắc lại thì chả nó thứ nhất là nó cũng sẽ dai hơn, ngon hơn. Chả nó dai một phần là vì cái loại cá mình chọn ban đầu nó dai, chứ ngoài chợ mọi người sẽ mua những cái loại chả mà trôi nổi mà làm bằng cái này cái kia thì nó sẽ không có dai được. Cái đó người ta phải bỏ thêm bột, thêm hóa chất. Còn ở đây là hoàn toàn 100% toàn là cá thôi. Đập vài cái mà nó tròn do vậy luôn ha. Mọi người thấy ở trên cái khay đang có tới 4 loại chả. Đây là đồng tiền, đây là bi, còn đây là chả lạng, chả miếng. Chả lạng, chả miếng, ở đây là chả mỏng. Mỏng cuốn rau răm có tương. Dạ, tùy theo mục đích thì sẽ làm thành cái hình dáng khác nhau nhưng mà nó cũng từ chung một cái loại cá thôi. Nắng mỏng như vậy mà dở lên nó không rớt ra là biết nó dai rồi. Dạ. Khi mà chiên lên thì nó rất là thơm. Ở đây thì mình muốn chiên thì chiên, muốn hấp thì hấp, tùy theo mục đích thôi. Nhìn như chiên bánh phồng tôm á. Cái này nó mỏng chín quá. Để nó ra là bắt đầu nó ra như này. Nhìn mấy cái chả tròn này giống mấy cái bánh chiên, chuối chiên, bánh bao chiên quá. Nhìn đẹp quá. Dạ đây là mình chỉ đảo thôi, không cần phải chở. Chả dây này bự quá. Đây là miếng chả cá vừa mới được chiên xong. Rất là thơm. Chắc chắn là thơm mùi cá rồi, với lại thơm mùi tiêu và gia vị trong này nữa. Ở ngoài rất là dai nha, và rất là ngọt vị cá. Với lại á, khi mà mình ăn á, mình sẽ cảm thấy khác hẳn chả ở ngoài chợ mà mình hay mua. Thơm thiệt sự luôn á. Với là chả mà vừa mới chiên xong như vậy nó còn nóng, cái lớp vỏ bên ngoài nó sẽ hơi giòn nhẹ nữa. Đây là bột năng, xong rồi chị sẽ pha với xíu nước rồi nấu lên cho nó kẹo lại, nó keo lại. Rồi lấy cái keo đó để mà hồi mình dán mép của cái chả ram. Này mà giống khuấy bột mì nhất để mà chấm mắm. Lát nữa mình sẽ lấy mấy cái con tôm hôm qua để mà làm món chả ram. Chả ram thì giống như là một cái loại chả giò tôm mà đặc sản của người Bình Định. Đây là mấy em tôm nhỏ nhỏ hồi tối hôm qua đã được lặt đầu và đem hấp chín. Ngồi đây là mùi chả thơm quá. Mình lau sạch ha, tại vì hồi mình cuốn trên mặt bàn luôn. Dạ. Ăn gì nữa không? Bình thường mọi người, nếu mà làm chả ram tôm á thì phải làm tôm bự hơn. Mấy con tôm này là do hôm qua mình bắt được tôm gì mình làm tôm đó. Là mình ăn cho nó ngon, nó nguyên chất. Bình thường này chắc là con bự cỡ vậy luôn hả chị? To hơn chứ. Hơn luôn. Còn đây mọi người sẽ thấy là mình có mấy con kiểu nhỏ xíu luôn. Ở trong kia là thịt heo xào với lại hành tím, tiêu cho thơm. Xong rồi chị để ráo. Mình muốn làm tôm to thì mình lựa tôm to ra, còn tôm nhỏ tí mình làm hàng bi khác. Dạ. Đó là cái keo mà lúc nãy mà nấu từ bột
bột năng với lại nước cho nó sánh lại á, phải có cái đó thì nó mới dính. Tại vì cái bánh tráng là bánh tráng dày, nó không phải là loại bánh tráng mỏng mà mình hay cuốn chả giò, nên phải có cái bột đó để nó keo cái mép lại. Hai cái đường kinh đi cho nó thẳng đi. Dạ. Tại cái bánh nó mới đứng, nó mới đẹp lắm. Đường kinh đó nó không thẳng giống như hai cái đường song song vậy. Còn tôm thì để dọc xuống cho lòi cái đuôi xíu ra. Đó, nhìn đẹp liền. Cô Mười kêu là thịt heo ba rọi đã xào thơm và chín rồi, tôm cũng hấp chín. Bánh tráng này thì cũng là chín luôn, cho nên khi mà cuốn xong như vậy thì có thể ăn được liền mà không có sợ bị đau bụng. Mình sẽ ăn thử một cái lúc mà chưa chiên xem nó ra sao. Mình thử chưa chiên làm sao mà chiên đâu nó làm sao là mình biết. Nó mềm mại, cái nhân thịt của mình thơm ghê nha, thơm hành và tiêu. Tôm thì giòn giòn ngọt ngọt và cái bánh nó kiểu dẻo dẻo á. Mọi người thấy là để trên một cái sàn như vậy có bật cái quạt để cho nó khô á. Nó khô thì chiên nó mới giòn, còn nếu mà nó ướt thì chiên nó sẽ bị ở ngoài giòn, ở trong dẻo dẻo, nó không ngon bằng, hoặc là nó cứng mất. Giờ chỉ lựa mấy con mình có tôm bự hay sao á. lựa tôm bự ăn cho ngon. Đừng nhỏ tí cho mấy cái kia. Bớt mà ăn mà mình để nhỏ. Thấy ngồi lựa nãy giờ. Ăn như này xỉu luôn. Nhiều chứ bộ. Xong sẽ bắt dầu lên chiên. Giờ chiên vậy luôn hả? Mình cứ chế dầu thẳng lên luôn. Vậy nó mới ngon. Chứ em có tưởng là để dầu nóng mới bỏ vô chứ. Không. Dầu nóng lên dở đó. Không thấy ngon bằng vậy. Dầu nóng nó không ngon bằng mình đổ từ từ. Đổ từ đầu luôn. Đổ từ đầu vậy luôn. Tủ đông. Vậy đó, cái gì đông cũng vậy đó. Cứ đổ ngập từ đầu xong rồi bật lên. Cái này là bí quyết của chị Mười. Chị kêu là cứ chế dầu vô từ đầu. Luôn, nó vẫn giòn luôn. Thì chiên cái loại chả ram này nó sẽ giòn chứ nó không có bị dai ở trong. Đâu có phải như chả ram mấy người họ chiên đâu, đúng không? Sau vài phút thì chả ram đã trở nên quyến rũ hơn. Mà cái nhân nó đều hẳn lên con tôm nó đẹp. Cái này một tôm bự nữa, nó lòi cái đuôi nó nhiều, nó đẹp hơn. Thế sao? Dạ. Thôi kệ. Kia. Dù sao là cũng là tôm mà mình hôm qua cực khổ bắt được. Cho nên là nó nhỏ hay bự gì mình cũng thấy ngon. Đấy. Dừa nữa là dừa. Mọi người sẽ thấy nó vàng đều từ trong ra ngoài. Cháy lắm. Thấy không? Thấy cái liệu trình của mình làm đổ dầu nhiều nó ngon hơn không? Dạ, với là cái này bình thường mình sẽ ăn với rau đúng không chị Mười? Ăn không cũng được. Không, tấm múc lương cái cũng ngon. Hồi nãy em ăn lúc mà chưa chiên là thấy ngon rồi đó. Bây giờ chiên rồi là khác, để coi chứ. Để ăn thử cái chiên rồi để xem sao. Chứ nãy là ăn không đã thấy ngon rồi. Thấy không? Chạy lên. Chị đang gọi điện cho người quen. Tắm đi, coi này chu vậy ra để chưa? Mấy đứa đây đang sống không mà nó để vậy ăn luôn, nó chung ngon lắm, cảm ơn. Thử. Hắn sống đồ chín hết rồi. Sao chín hết rồi mẹ, khùng. Sao có kêu tôi không đèn cá nhưng mà không What? Ở đây là tương ớt ngào của người miền Trung. Đó, còn bên đây là tương ớt truyền thống mà mọi người hay ăn. Thử. Chờ nguội xíu nữa mới ăn được, nóng quá. Quất đi. Trời ơi. Quất đi. Chị quất trước đi. Mình chiên xong rồi chị quất trước đi rồi. Nghe. Ôi, ngon không? Ngon. Em cũng phải thử một miếng. Mình sẽ chấm với cái ớt ngào của người miền Trung. Bình Định nè, Quảng Ngãi nè, Phú Yên rồi này hay có ớt ngào này lắm. Giòn nữa. Được chưa? Nó giòn từ trong ra ngoài luôn. Mình cứ nghĩ thường á, mọi người sẽ cuốn chả giò hay gì á, ở trong nhân nó hay bị dẻo dẻo hoặc là nó bị giòn không đều, còn đây là giòn từ trong ra ngoài luôn.
Cái này mà có rau cuốn ăn còn ngon hơn. Đó, giờ đồ sống giờ nhúng bánh tráng thử. Dạ thôi, mình ăn về trước đi, lát nữa mình ăn chứ sao. Nhúng bánh tráng cho con nha. Cái bụng đói bụng nào ạ? Để khác Chị Mười kêu là để đi lấy bánh tráng với lại lấy rau. Cảm thấy rất là sướng luôn á, rất là giòn. Mình có thể chấm bằng cái ớt ngào hoặc là chấm bằng cái tương ớt bình thường này. Xuất sắc. Mình đã học được thêm một bí quyết để mà làm món ăn này nó giòn hơn. Đâu ra có sẵn rau. Trời ơi, ai nói nhà đây là nhà tuyệt đối mà. Sao? Ngon quá, có dưa leo, có rau sống. Nhà đây mình Giống như là chị trữ sẵn đồ ăn trong nhà hết vậy á. Trời biết sao, về đây ở nè. Mình thích cái gì lúc nửa đêm đồ á, không có ai bán gì á. Thì em nghe các anh vậy rau xong, khách tới cũng vậy. Dạ, có nghĩa là mình chuẩn bị sẵn những thứ mình thích ở trong nhà. Để lỡ nửa đêm mình có đói thì mình có sẵn mình ăn. Nước tương để chấm cái này. Ai mà thích ăn nước mắm chua ngọt cũng ngon. Tùy theo sở thích thôi. Chua ngọt bây giờ chưa có làm mình. Đó, bây giờ đang gấp thôi ăn về cho nhanh. Về cũng ngon rồi. Rồi, anh em. Về cuốn rau với lại bánh tráng. Lấy thêm cà phê cuốn. Mình ơi. Ê, rồi đi làm đi. Anh Mười á hả? Bỏ rồi. Cuốn cho anh trước mình cuốn. Rửa bánh em này. Rau sống, dưa leo, chả cá, xong rồi bỏ cái chả ram vô. Một cục và 2 cục. Chị muốn cuốn nhiêu cục thì chị cuốn một thôi. cục đi. Anh cho nó nhiều tổn. Bỡ không? Rồi, nó rách rồi, không sao. Để im nó từ quay như đây. Kể ra mà quán sống thì nó ngồi đây thôi rồi. Không làm đâu. Ngon quá. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.